Nói ra thì xót lòng, nhưng đã có ai ở đây đang độc thân còn đứa bạn thân của mình có người yêu chưa? Đúng vậy, rất khốn nạn phải không? Nhớ ngày xưa khi hai đứa còn FA chơi với nhau, quấn quýt bên nhau. Như hoa như đôi thiên thần, anh em có họa cùng hưởng, có phước cùng chịu. Khóc đi con. Thôi, mày ăn đi cho đỡ đói. Thôi ăn đi, tao không nói đâu. Mày đúng là một người bạn tuyệt vời. Mãi là anh em. Mãi là anh em. Tao yêu mày. Tao cũng yêu mày. Lạy chuối trên cây khoai lao vào ass. Lúc chơi với nhau thì mãi là anh em, sống chết không chia lìa. Thế mà đến khi nó có người yêu. Này em ăn đi. Đang đói mà có bánh mì ăn nó ngon lắm ấy. Bánh mì của bố mình mà. Đấy, cái thứ thề sống thề chết mà chúng ta từng nghĩ nó mãi là anh em giờ quay lại bất hiếu với bạn bè như thế đấy. Rồi thì đứa bạn năm xưa của chúng ta càng ngày càng biến chất, giờ sặc mùi xến xúa ngôn lù đến phát tờ. Này, em ăn đi. Không ăn đâu. Bé gấu của anh ăn một miếng thôi. Em không ăn đâu. Không ăn đâu. Nào ông ù nè. Ừ. Không ăn, không ăn đâu. Béo lắm. Kệ, béo vẫn yêu. Cứ lăn đi lăn lại trong tâm trí anh, thế là được rồi. Tao chết rồi. Tao chết rồi. Ngồi đấy mà cảm giác như muốn đóng một cái phi thuyền và gửi hai chúng nó thẳng vào hố đen. Rồi tất cả những hoạt động ngày xưa của hai đứa đều bị kẻ không mời mà đến này phá hoại, mất niềm tin và không còn được tôn trọng nữa. Bé mắt chơi xem phim Hàn Quốc đi. Mày có thích xem phim Hàn Quốc không? Tao không bao giờ xem phim Hàn Quốc. 내 생에 가장 힘든 전투였다. 진짜. Đấy. Bạn thân đấy, nhớ ngày xưa mưa nắng như thế nào thì cũng cố sang nhà nhau chơi, vui buồn gì cũng tâm sự. Một thằng đánh thì hai thằng bị đau, mãi là anh em, xem nhau như là... Sủa đi con. Mẹ, nó chia tay rồi, đi uống với tao cho đỡ buồn chứ. Được rồi, tí tao qua. Mình biết ngay mà, mình biết ngay mà. Sớm muộn gì thì ngày này cũng sẽ đến mà tôi. Mình ăn nghìn này, tao để dành để ăn nhậu khi mày chia tay. Giờ mày là kẻ bội bạc, đã thế thì 45.000 một vé, màn hình lớn, chất lượng cao, rạp trẻ trung và hiện đại. Kỷ niệm 15 Lotte vào ngày 10 hàng tháng, bỏng ngô chỉ có 10.000. Chỉ có bạn bè là thay đổi, chứ niềm vui muốn lúc nào chẳng được. It's been a long day without you, friend.